Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Tam Quốc luận chiến, nơi chúng ta cùng lật lại những trang sử hào hùng, giải mã những mưu kế kinh thiên động địa và soi sáng nhân cách của những anh hùng hào kiệt thời loạn thế. Trong dòng chảy cuồn cuộn của lịch sử Tam Quốc, nếu hỏi ai là người đã đặt nền móng vững chắc nhất cho đế chế Tào Ngụy, người ta thường nhắc đến Tuân Úc với tầm nhìn chiến lược của một vương tá chi tài. Nhưng nếu hỏi ai là người thấu thị lòng người, nắm bắt thiên cơ và chưa bao giờ đoán sai một nước cờ nào của đối thủ, thì cái tên đó chỉ có thể là Quách gia Quách Phụng Hiếu. Người đời sau vẫn thường truyền tai nhau câu nói, Quách gia bất tử, gia cát bất xuất. Dù đây chỉ là một giả thuyết đầy cảm tính của hậu thế, nhưng nó đã khẳng định vị thế độc tôn của Quách gia trong lòng người hâm mộ. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng đi sâu vào cuộc đời và trí tuệ của bậc quỷ mưu này để hiểu vì sao Tào Tháo lại khóc hận đến thế khi mất đi ông. Trước khi bắt đầu hành trình đi sâu vào tâm trí của vị mưu sĩ tài hoa này, quý vị đừng quên nhấn đăng ký, bấm chuông thông báo và like video này. Sự ủng hộ của các bạn chính là động lực để Tam Quốc luận chiến tiếp tục ra mắt những nội dung chuyên sâu và chất lượng nhất. Phần 1. Khởi đầu từ sự cô độc của bậc đại trí. Quách gia, tự Phụng Hiếu, người huyện Dương Địch, quận Dĩnh Xuyên, vùng đất vốn là cái nôi của những bậc hiền tài. Thế nhưng, giữa một thời đại mà các danh sĩ thường thích phô trương thanh thế, đánh bóng, tên tuổi để được các thế lực chú ý, Quách gia lại chọn một lối đi hoàn toàn khác biệt. Ông lui về ẩn dật, sống một cuộc đời kín tiếng. Chỉ kết giao với những bậc cao sĩ thực thụ, từ bỏ viên thiệu, nhãn quan thấu thị nhân tâm. Sử liệu ghi lại rằng, ngay từ khi còn trẻ, Quách gia đã nhận ra thiên hạ tất đại loạn. Khi ông đến gặp viên thiệu, thế lực đang làm mưa làm gió, bấy giờ, ông chỉ ở lại một thời gian ngắn rồi dứt áo ra đi. Tại sao một kẻ trắng tay lại dám từ bỏ miếng bánh ngon? Mang tên Viên Thị, Quách gia đã nói với Tân Bình và Quách Đồ rằng, bậc trí giả lo liệu cho chủ, phải chọn người có thể làm nên nghiệp lớn. Viên Công muốn bắt chước Chu Công nhưng lại không biết cách dùng người. Ưa mưu đồ nhưng thiếu quyết đoán. Theo ông ta, khó mà thành công. Lời bình sử học chuyên sâu, nhìn thấu bản chất, danh sĩ và hùng chúa dưới lăng kính sử học, quyết định từ bỏ Viên Thiệu của Quách gia là một minh chứng cho nhãn quan chính trị vượt thời đại. Sự đối lập giữa danh và thực, Viên Thiệu đại diện cho tầng lớp sĩ tộc cũ, chú trọng lễ nghi bề ngoài và danh tiếng gia tộc, tứ thế tam công. Quách gia nhìn thấy trong cái vẻ hào nhoáng đó là sự mục rỗng về khả năng điều hành. Triết lý chọn chủ, Quách gia không chọn kẻ mạnh nhất, ông chọn kẻ có khả năng thắng. Đây là tư duy của một chiến lược gia thực thụ, không đặt cược vào tài sản hiện có của đối thủ, mà đặt cược vào năng lực cốt lõi của người lãnh đạo. Quách gia đã nhìn ra Viên Thiệu chỉ là kẻ có tiếng mà không có miếng, một nhận định mà phải nhiều năm sau, cả thiên hạ mới cay đắng nhận ra sau trận Quan Độ. Cuộc gặp gỡ định mệnh, tìm thấy minh chủ, cái chết của Hí Chí Tài đã mở ra cánh cửa định mệnh. Qua sự tiến cử của Tuân Úc, Quách gia gặp Tào Tháo. Cuộc trò chuyện giữa họ không đơn thuần là một cuộc phỏng vấn xin việc, mà là sự giao thoa của hai tư tưởng lớn cùng khao khát bình định thiên hạ. Sau buổi trò chuyện ấy, Tào Tháo vỗ tay reo lên, kẻ giúp ta thành đại nghiệp, chính là người này. Còn Quách gia cũng khẳng định, đây thật sự là chủ của ta. Lời bình sử học chuyên sâu, sự đồng điệu của những kẻ phá cách, tại sao Quách gia lại chọn Tào Tháo, người vốn bị giới danh sĩ lúc bấy giờ coi khinh là hoạn quan di tử, con cháu thái giám. Sự tương đồng về tư duy, cả Tào Tháo và Quách gia đều là những người thực tiễn, coi trọng tài năng hơn lễ giáo. Mối quan hệ, tri kỷ, Tào Tháo không dùng Quách gia như một thuộc cấp thông thường, mà như một người bạn tâm giao. Sự phóng túng, không nệ hà tiểu tiết của Quách gia chỉ có thể được chấp nhận bởi một người có tư tưởng khoáng đạt như Tào Tháo. Đây chính là chìa khóa để Quách gia dốc hết tâm can, biến những ý tưởng táo bạo nhất thành hiện thực. Tìm được minh chủ mới chỉ là bước khởi đầu. Một mưu sĩ thực thụ không chỉ cần nhìn ra tài năng của chủ nhân, mà còn phải giúp chủ nhân ấy vượt qua những nỗi sợ hãi tột cùng trước những đối thủ khổng lồ. Lúc bấy giờ, Viên Thiệu như một ngọn núi lớn án ngữ phương Bắc, khiến Tào Tháo đêm ngày bất an vì sự chênh lệch thực lực quá lớn. Vậy Quách gia đã dùng liều thuốc gì để chữa trị tâm bệnh cho Tào Mạnh Đức và xoay chuyển cục diện thiên hạ? Chúng ta hãy cùng đến với bản hùng văn tâm lý chiến kinh điển nhất lịch sử, thập thắng thập bại. Phần 2, thập thắng thập bại đỉnh cao của nghệ thuật tâm lý chiến. Năm Kiến An thứ hai, 197, Tào Tháo vừa thất bại ê chề trước Trương Tú, lại nghe tin Viên Thiệu viết thư nhục mạ, lòng đầy lo lắng về sự chênh lệch thực lực. Chính lúc này, Quách gia đã đưa ra bản thập thắng thập bại, 10 điều thắng, 10 điều bại, nổi tiếng. Phân tích chiến thuật,
hơn cả một lời động viên. Nhiều người lầm tưởng thập thắng thập bại chỉ là những lời nịnh nọt để trấn an tinh thần Tào Tháo. Nhưng thực tế, đây là một bản phân tích SWOT, điểm mạnh, điểm yếu, cơ hội, thách thức, hoàn hảo nhất thời bấy giờ. 1. Đạo thắng, Viên Thiệu câu nệ lễ tiết, Tào Tháo thuận theo tự nhiên. 2. Nghĩa thắng, Viên Thiệu nghịch thế, Tào Tháo thuận thiên, phò tá thiên tử. 3. Trị thắng, Viên Thiệu khoan dung thái quá dẫn đến loạn, Tào Tháo dùng pháp trị nghiêm minh. 4. Độ thắng, Viên Thiệu ngoài mặt rộng rãi nhưng trong lòng kỵ tài, Tào Tháo dùng người không nghi, chỉ cốt ở tài năng. 5. Mưu thắng, Viên Thiệu đa nghi, quyết đoán chậm, Tào Tháo ứng biến nhanh nhạy. 6. Đức thắng, Viên Thiệu phô trương, Tào Tháo chân thành, thưởng phạt công minh. 7. Nhân thắng, Viên Thiệu chỉ thương hại những gì trước mắt. Tào Tháo lo toan việc lớn, không vì tiểu tiết mà hỏng đại cục. 8. Minh thắng, Viên Thiệu bị kẻ gian nịnh che mắt, Tào Tháo sáng suốt, thấu hiểu can gián. 9. Văn thắng, Viên Thiệu không phân biệt đúng sai, Tào Tháo dùng lễ nghĩa đúng lúc. 10. Vũ thắng, Viên Thiệu thích phô trương binh lực nhưng không biết dùng binh, Tào Tháo dụng binh như thần, lấy ít thắng nhiều. Quách gia không nói về số lượng quân lương hay binh sĩ. Ông tập trung vào con người. Trong tư duy của ông, cục diện thiên hạ không nằm ở đất đai, mà nằm ở bản lĩnh của người cầm lái. Chiến lược này đã giúp Tào Tháo cởi bỏ áp lực tâm lý, tự tin đối đầu với Viên Thiệu trong trận quan độ lịch sử. Lời bình sử học chuyên sâu, tại sao Quách gia lại đúng? Để hiểu hết cái tầm của Quách gia trong đoạn này, chúng ta cần lật lại những dòng bình luận của Mao Tôn Cương. Ông cho rằng, mưu nhìn vào quân đội, nhưng bậc quốc sĩ nhìn vào gốc rễ của quân đội, đó chính là lãnh đạo. 1. Sự sụp đổ của hệ thống cửu phẩm trung chính. Sơ khai, Quách gia đã nhận ra điểm yếu chí mạng của Viên Thiệu chính là sự phụ thuộc vào dòng dõi, tứ thế tam công. 2. Viên Thiệu dùng người dựa trên danh gia vọng tộc, dẫn đến một bộ máy cồng kềnh, đầy rẫy sự đố kỵ. 3. Ngược lại, Tào Tháo dùng người, duy tài thị cử. 4. Quách gia nhấn mạnh độ thắng và minh thắng để khẳng định, một tập thể đoàn kết quanh một bộ óc sáng suốt sẽ luôn thắng một tập thể đông đúc nhưng rệu rã về ý chí. 5. Triết lý, lấy thực trị hư. Trong sử học, bản luận của Quách gia được coi là sự chiến thắng của chủ nghĩa thực dụng trước chủ nghĩa hình thức. 6. Viên Thiệu đại diện cho tầng lớp sĩ tộc cũ kỹ, nặng nề lễ nghi. 7. Tào Tháo đại diện cho một tầng lớp mới, hành động dựa trên hiệu quả thực tế. 8. Quách gia đã nhìn thấu rằng, trong thời loạn, kẻ nào thoát ly được những gông xiềng đạo đức giả tạo để tập trung vào thực lực, kẻ đó sẽ thắng. 9. Góc nhìn từ Trần Thọ, Tam Quốc Chí, sử gia Trần Thọ khi viết về Quách gia đã gián tiếp thừa nhận rằng khả năng liệu việc như thần của ông bắt nguồn từ việc thấu hiểu tâm lý học hành vi. 10. Quách gia không cần nhìn vào bản đồ địa hình để đoán thắng bại, ông nhìn vào bản đồ tâm trí của đối thủ. 11. Đối với ông, Viên Thiệu giống như một con hổ giấy, có thân xác khổng lồ nhưng trái tim yếu ớt. Lời bình của Tam Quốc luận chiến, Quách gia không nói về đất đai, vì đất đai có thể chiếm được. Ông không nói về binh lính, vì binh lính có thể chiêu mộ. Ông tập trung vào bản lĩnh của người cầm lái. Đây chính là tư duy của một thiên tài quân sự, muốn đánh bại đối thủ, trước hết phải đánh bại ý chí của kẻ cầm đầu đối thủ. Thập thắng thập bại chính là nhát kiếm đầu tiên, chém thẳng vào niềm tin của họ Viên trước khi trận quan độ thực sự nổ ra. Một bản luận 10 điều thắng bại đã đủ để định hình nên vị thế của một bậc đại trí. Thế nhưng, nếu chỉ dừng lại ở việc phân tích lý thuyết, có lẽ Quách gia đã không được người đời tôn sùng là quỷ mưu. Khả năng đáng sợ nhất của ông thứ khiến cả những kẻ thù gan dạ nhất cũng phải dùng mình chính là khả năng dự báo tương lai như một vị tiên tri nắm giữ vận mệnh. Vậy, những dự ngôn, thần sầu ấy bắt nguồn từ đâu? Chúng ta hãy cùng lật mở những trang sử ly kỳ tiếp theo. Phần 3, những dự ngôn, thần sầu và nhãn quan thấu thị. Điểm khiến Quách gia trở nên khác biệt hoàn toàn so với những mưu sĩ cùng thời như Trình Dục đầy quyết đoán hay Tuân Du cẩn trọng, chính là khả năng dự đoán chính xác hành vi con người đến mức cực đoan. Nếu các mưu sĩ khác tính toán dựa trên binh lực và địa hình, thì Quách gia tính toán dựa trên tâm lý học hành vi. Dự đoán cái chết của Tôn Sách, đỉnh cao của nhân tướng học quân sự. Khi Tào Tháo đang dồn toàn lực đối đầu với Viên Thiệu tại Quan Độ, tin đồn Tôn Sách, Tiểu Bá Vương, vùng Giang Đông đang chuẩn bị mang quân đánh úp Hứa Đô như một gáo nước lạnh dội vào quân tâm phe Tào. Cả triều đình kinh hãi, nhưng Quách gia lại mỉm cười đưa ra một nhận định gây sốc, Sách mới chiếm Giang Đông.
giết toàn anh hùng hào kiệt, khiến người ta phải liều chết để báo thù. Hắn lại cậy mạnh khinh địch, không lo phòng bị, dẫu có vạn quân, cũng chỉ như một mình đi giữa chốn không người. Theo tôi thấy, hắn sớm muộn cũng chết dưới tay bọn thích khách mà thôi. Lời bình sử học chuyên sâu, dưới góc nhìn sử học, đây không phải là lời tiên tri, tâm linh. Quách gia đã vận dụng triết lý về cương cực tất phanh, cứng quá ắt gãy. Thứ nhất, Tôn Sách dùng vũ lực để bình định Giang Đông theo lối quét sạch, tạo ra một hố sâu ngăn cách về thù hận với các sĩ tộc địa phương. Thứ hai, Quách gia nhìn thấu cái vết sẹo trong tính cách của Tôn Sách, một chiến binh dũng mãnh nhưng thiếu sự tĩnh lặng của một chính trị gia. Sử gia Trần Thọ trong Tam Quốc Chí đã phải thừa nhận rằng sự hy sinh của Tôn Sách là một bước ngoặt lịch sử do chính tính cách của ông ta định đoạt. Quách gia chỉ đơn giản là người đọc ra quy luật, kẻ coi thường sự an nguy của bản thân thì không thể bảo vệ được sự an nguy của đại cục. Thưa các bạn, chúng ta đang ở phần kịch tính nhất trong sự nghiệp của Quách Phụng Hiếu. Liệu có ai trong lịch sử có thể nhìn thấu đối thủ đến mức cực đoan như vậy? Hãy cùng tiếp tục khám phá, nhưng đừng quên để lại một comment phía dưới về vị mưu sĩ mà bạn yêu thích nhất trong Tam Quốc nhé. Định liệu về Lưu Bị, sự cân não giữa nhân và thuật. Trong Tam Quốc Chí, mối quan hệ giữa Quách gia và Lưu Bị là một trong những chương gây tranh cãi nhất. Có lúc ông khuyên Tào Tháo nên sớm trừ khử Lưu Bị vì Bị có chí lớn, lại được lòng dân, không thể dưới trướng kẻ khác lâu. Nhưng khi Lưu Bị mới về hàng, ông lại khuyên không nên giết để tránh mang tiếng xấu là hại kẻ hiền tài, khiến người trong thiên hạ nản lòng. Lời bình sử học chuyên sâu, sự mâu thuẫn này thực chất là một sự cân nhắc chiến lược cực kỳ sâu sắc giữa lợi ích quân sự và uy tín chính trị. Về mặt quân sự, Quách gia nhìn thấy ở Lưu Bị một mầm mống của thế chân vạc, tương lai. Một kẻ có thể nhẫn nhịn như rồng nằm trong vực. Về mặt chính trị, Tào Tháo lúc đó đang cần ngọn cờ, chiêu hiền đại sĩ, để quy tụ nhân tâm. Nếu giết một người có danh tiếng như Lưu Bị khi họ vừa tìm đến, Tào Tháo sẽ tự đóng sập cánh cửa chiêu mộ nhân tài của mình. Đáng tiếc, Tào Tháo đã chọn giải pháp trung dung, không giết nhưng cũng không giữ chặt, cuối cùng để rồng về với biển. Tạo nên đối thủ truyền kiếp của nhà Ngụy sau này. Mao Tôn Cương từng bình rằng, cái sai của Tháo không phải là không nghe lời ra, mà là nghe nửa vời. Trong thiên hạ, nửa vời chính là mầm mống của tai họa. Trí tuệ của Quách gia giống như một ngọn đèn rực rỡ soi sáng mọi ngóc ngách của nhân tâm, giúp Tào Tháo quét sạch các thế lực phương Bắc. Thế nhưng, tạo hóa vốn dĩ đố kỵ với thiên tài. Khi đỉnh cao của quyền lực đã ở ngay trước mắt, khi vó ngựa của quân Tào chuẩn bị dẫm nát tàn dư cuối cùng của họ Viên nơi biên thùy lạnh giá, cũng là lúc ngọn đèn mang tên Phụng Hiếu bắt đầu leo lắt trước gió. Trận chiến cuối cùng của ông không phải là với kẻ thù trên sa trường, mà là với định mệnh và thời gian. Chúng ta hãy cùng đến với những giây phút cuối cùng và di kế, kinh điển đã định đoạt cả vùng Liêu Đông. Phần 4, trận chiến cuối cùng và di kế định Liêu Đông. Chiến dịch bình định phương Bắc năm 207 không chỉ là cuộc viễn chinh mở rộng bờ cõi, mà còn là đỉnh cao chói lọi và cũng là nốt nhạc bi tráng cuối cùng trong cuộc đời Quách gia. Khi Tào Tháo muốn tấn công Ô Hoàn để nhổ tận gốc tàn dư họ Viên, Viên Hy, Viên Thượng, đại đa số mưu sĩ đều ngăn cản vì sợ Lưu Biểu và Lưu Bị sẽ đánh úp Hứa Đô. Giữa lúc quần thần do dự, Quách gia lại một lần nữa đưa ra nhận định ngược dòng đầy táo bạo, Lưu Biểu là kẻ ngồi bàn việc suông, tự biết tài mình không đủ để khống chế Lưu Bị. Dùng Bị thì sợ không chế ngự được, không dùng thì phí tài. Vì vậy, Hứa Đô vẫn an toàn. Ông hiến kế, binh quý ở thần tốc, khuyên Tào Tháo bỏ lại xe nặng, hành quân khinh kỵ cấp tốc xuyên qua những vùng địa hình hiểm trở. Kết quả, quân Tào đại thắng ở núi Thủ Dương, chém chết Thiền Vu Đạp Đốn, bình định hoàn toàn phương Bắc. Lời bình sử học chuyên sâu, nghệ thuật của sự mạo hiểm có tính toán. Dưới góc nhìn của các nhà quân sự học, kế sách của Quách gia tại Ô Hoàn là một bài học kinh điển về tâm lý chiến kết hợp với tốc độ. 1. Thấu thị mâu thuẫn nội tại, Quách gia không chỉ nhìn vào Lưu Biểu, mà ông nhìn vào sự xung đột giữa một bên là kẻ có thực lực nhưng nhu nhược, Biểu, và một bên là kẻ có chí lớn nhưng không có đất dung thân, Bị. 2. Ông hiểu rằng sự kèn cựa nội bộ sẽ làm tê liệt khả năng hành động của đối phương. 3. Lấy yếu tố bất ngờ bù đắp hậu cần, việc bỏ lại xe nặng là một canh bạc vô cùng nguy hiểm. 4. Nếu đối phương phòng bị, quân Tào sẽ rơi vào cảnh tuyệt lương. 5. Nhưng Quách gia đã đặt cược vào sự chủ quan của người Ô Hoàn. 6. Lịch sử chứng minh, sự mạo hiểm của ông dựa trên nền tảng phân tích tình báo và tâm lý cực kỳ vững chắc. Cái chết và di kế, trí tuệ xuyên thấu cõi hư vô.
Trên đường trở về từ vùng biên thùy khắc nghiệt, Quách gia vì kiệt sức nên lâm bệnh nặng và qua đời khi mới 38 tuổi. Sự ra đi của ông là một tổn thất không thể bù đắp, khiến Tào Tháo phải khóc ròng, Phụng Hiếu mất đi, là trời hại ta vậy. Tuy nhiên, dù đã nằm xuống, Quách gia vẫn để lại một di kế, thần sầu để bình định Liêu Đông. Thay vì khuyên Tào Tháo tiếp tục truy kích, ông bảo hãy án binh bất động. Ông nhìn ra rằng, Công Tôn Khang và anh em họ Viên chỉ tạm thời liên kết vì sợ Tào Tháo. Nếu Tào Tháo rút quân, áp lực bên ngoài biến mất, mâu thuẫn bên trong sẽ bùng nổ. Lời bình sử học chuyên sâu, đây chính là đỉnh cao của bất chiến tự nhiên thành trong binh pháp Tôn Tử. Quách gia không dùng gươm giáo mà dùng thời gian và sự nghi kỵ làm vũ khí. Sử gia Trần Thọ trong Tam Quốc Chí đã ca ngợi đây là minh chứng cho trí tuệ vượt thời không. Trong khi các mưu sĩ khác chỉ tính đến chuyện đánh đâu thắng đó, Quách gia đã tính đến việc không đánh mà người ta tự nộp đầu cho mình. Công Tôn Khang vì sợ anh em họ Viên chiếm đoạt lãnh thổ, đã tự tay chém đầu Viên Hy, Viên Thượng đem nộp cho Tào Tháo đúng như kịch bản Quách gia đã viết sẵn từ trước lúc lâm chung. Cái chết của Quách gia tại biên thùy xa xôi không chỉ là sự kết thúc của một sinh mệnh thiên tài, mà còn để lại một khoảng trống mênh mông trong chiến lược của tập đoàn Tào Ngụy. Người đời sau vẫn không ngừng đặt ra câu hỏi, tại sao một kẻ sống, vô hạnh, phóng túng như Quách gia lại được một vị gian hùng đa nghi như Tào Tháo sủng ái đến vậy? Và giữa những dòng sử liệu nghiêm cẩn của Trần Thọ với những lời bình sắc sảo của Mao Tôn Cương, đâu mới là chân dung thực hư của vị quỷ mưu này? Chúng ta hãy cùng bước vào phần phân tích đa chiều để giải mã con người Quách Phụng Hiếu. Phần 5. Góc nhìn đa chiều so sánh diễn nghĩa và chính sử. Trong Tam Quốc diễn nghĩa, La Quán Trung đã thần thánh hóa Quách gia như một tiên tri. Tuy nhiên, nếu soi chiếu dưới góc độ sử học của Trần Thọ và những lời bình của Mao Tôn Cương, chúng ta thấy một Quách gia thực tế hơn nhưng cũng đáng sợ hơn. 1. Về lối sống, Quách gia bị Trần Quần nhiều lần cáo buộc là vô hạnh, không giữ lễ tiết. 2. Tuy nhiên, Tào Tháo không những không phạt mà còn quý trọng hơn. 3. Điều này cho thấy Quách gia là người sống thật với bản ngã, không bị gò bó bởi các quy tắc nho giáo hủ lậu, một phẩm chất rất gần với cá tính của chính Tào Tháo. 4. Về tầm vóc, nếu Tuân Úc là người xây dựng nền tảng chính trị, thì Quách gia là người trực tiếp giải quyết các bài toán chiến thuật trên chiến trường. 5. Thiếu Quách gia, Tào Tháo mất đi một chiếc gương soi thấu tâm can đối thủ. 6. Lời than khóc ở Xích Bích, sau thất bại tại Xích Bích, Tào Tháo đã khóc lớn, nếu Phụng Hiếu còn sống, ta không đến nỗi này. 7. Đây không chỉ là lời khen ngợi Quách gia, mà là sự thừa nhận rằng các mưu sĩ còn lại như Tuân Du hay Trình Dục đã không đủ dũng khí hoặc nhạy bén để ngăn cản sai lầm của ông. Kết, bài học từ một thiên tài yểu mệnh. Quách gia ra đi khi sự nghiệp đang ở độ chín muồi nhất. Cuộc đời ông tuy ngắn ngủi như một vệt sao băng, nhưng ánh sáng mà ông để lại đã soi rọi suốt cả một thời đại loạn lạc. Bài học lịch sử từ Quách gia, chúng ta học được rằng trí tuệ đỉnh cao không nằm ở những con số khô khan, mà nằm ở việc thấu hiểu con người. Trong bất cứ thời đại nào, ai nắm bắt được tâm lý, kẻ đó nắm giữ chìa khóa của thành công. Triết lý nhân sinh, Quách gia sống một cuộc đời ngắn nhưng rực rỡ. Ông chọn cho mình một minh chủ phù hợp, cống hiến hết mình và để lại danh tiếng ngàn thu. Thà làm một ánh chớp rạch ngang bầu trời còn hơn là một ngọn nến le lói trong đêm trường tĩnh lặng. Cảm ơn các bạn đã cùng Tam Quốc luận chiến đi hết hành trình về cuộc đời của Quách Phụng Hiếu. Nếu thấy video này hay và ý nghĩa, hãy chia sẻ nó đến với những người cùng đam mê. Đừng quên nhấn like và đăng ký để không bỏ lỡ những tập tiếp theo về các mưu sĩ lẫy lừng khác. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại trong những cuộc luận chiến lần sau.